Bây giờ Mai giới thiệu cho các bạn một cái địa danh mới nữa nha. Là lên cái tỉnh này á, giống như là một cái tỉnh du lịch vậy. Bây giờ sau khi Mai tham quan cái điểm mà cái thành đó rồi, bây giờ Mai sẽ dẫn các bạn đến một cái địa danh mới nữa là FL.Nguồn. Là ngày xưa, để Mai quay cái camera lại coi. Chỗ này là chỗ như là cái làng đầu tiên của Mỹ, trên nước Mỹ luôn á, phải không? Trước nhưng mà thời mà người Tây Ban Nha ở đó, phải không? Người ngày xưa là người Công giáo bên Âu Châu ở. Thì cái ông Ponce de Leon này là cái ông chắc là cái ông đi tên giống tên người Pháp quá ha. Ông là người Tây Ban Nha. Ông qua đây rồi ông tới cái chỗ này, ông thấy cái vòi nước thiên nhiên nó xịt lên á, nhưng mà ông lại ông nghĩ là ngày xưa có cái huyền thoại á, là có vòi nước mà uống nước vô là mình sẽ trẻ mãi, thì ông nghĩ là ông kiếm được rồi. Từ đó về sau cái này nó nổi tiếng. Bây giờ nữa mình sẽ tới FL.Nguồn là nước uống trẻ mãi không già đó. Tôi cũng dơ mày cũng dán mày uống một miếng chỉ để trẻ mãi không già đi. Vậy là lát nữa mình vô mình thấy cái vòi nước đó hả nè? Vậy là em nhất định phải uống vòi nước đó đó. Cái tên là mình đã tới đây á hả? Được, em cũng sẽ ký tên. They buried a silver salt container that Columbus gave them. Inside was a parchment saying that it's an official Spanish document. Hans was scared, drank from the water, and the water tasted sweet. I'm assuming that close to salt water. No, I know. Let me know. Mai cũng ký cái tên cái để cho biết là biết là mình đã từng đến đây chứ, đúng không? Trời ơi. Cái quyền này là người ta nói ông đã ký từ năm 1863 tới giờ, có những đã bắt đầu lấy tên này kia viết xuống. Quân ngày mai đây này. Đây xuống đây uống nước này. Mai đã từng tới đây. Quân and Mai Florida. Giờ mình đi uống nước trẻ mãi đây. Đi uống nước trẻ mãi, hay đi uống trước đi rồi em uống sau. Dạ, thank you anh. Nô để em lấy cho anh em. Đó, Honey hứng nước uống trẻ mãi đó nha. Hai đứa mình trẻ chứ một mình em trẻ cũng đâu có thích đâu. Đây gọi là nước vạn Trường Xuân đúng không? Nước vạn Trường Xuân á. The Fountain of Truth. Anh quay giùm em hứng nước em uống đây. Em hứng đầy luôn để em để lâu luôn. Rồi anh sẽ uống 2 ly. 2 ly hứng đầy luôn nè, để 2 ly uống cho trẻ lâu hơn. Em đã chiếu bên này chưa? Đó, chỗ này là chỗ chính nè. Đó, ông uống á, ông uống trong cái suối đó ra đó. Chỗ cái hả? Thế kỷ thứ 16, thế kỷ thứ 16 là trước khi xây cái thành nãy luôn á. Đi đọc đây nè.
Đó, thì cái việc đầu tiên là ông phải kiếm nước ngọt, phải không? Cho ông với lính của ông. Đó, xong rồi nước vào là nước ông gần cạn rồi, nước mà ông mang theo á, ông phải đi kiếm nước. Đó, xong rồi ông tới thì ông thấy mấy cái lửa khói của những người ngoại da đỏ đó, trong những làng ngoại da đỏ đó, không? Thì người ta đã có ở đây từ lâu mà. Cái nước này mình uống nãy là nước nó từ dưới đất nó lên đó, từ đã bao nhiêu ngàn năm rồi, phải không? Nó lọc bằng những cái đá vôi, nó đi qua đó. Nên núi lửa luôn á hả? Không phải núi lửa, nước đá vôi, không phải núi lửa. Nhưng mà nó bởi nó chắc là nó mình uống cái vị của nó y chang như hồi đó ông uống năm 1513, nó có tới 30 cái hóa học mà tốt á, mineral là hóa học tốt á. Có thể là em uống mà có thể em ngửi cái mùi sulfur, là một hóa học sulfur trong đó, nhưng mà cái mùi này nó không có hại gì hết, nó tự nhiên, thấy không? Phần nhiều những cái nước suối của Florida là nó có cái mùi này hết, thấy không? Đây cái màu tình nào ông dựng lên đây ha? Không phải, cái này là sau này, cái là thời sau này rồi, đây là 15, những người sau này. rồi. 15, 13 nhưng cái này là thành tiền sử rồi, mấy này là thời thế kỷ 20 rồi. Con này ông mặc đồ như lính nãy á, thế nào, thấy không? Chứ không phải là Ông đây chắc. Còn đây là những người sau rồi nè. Đây là những người tới, đây là những người tới thăm nè. Những người tới những người là những người tới khách tới thăm, phải không? Tới bắt đầu năm đầu tiên năm 1868 rồi tới ta chụp hình này kia, chứ không phải dính dáng gì thì ông đó hết. Chắc ông này quá hả? Thì đó, những người vô em thấy toàn là cái người ổng nè. Hồi xưa nhà ở vậy hả ta? Trồng cái tròi nó đỏ. Nút áo nè, bát chén vẫn bỏ cái bát chén. Từ hồi đó tới giờ người ta cũng còn giữ ha. Đây mấy viên đạn này, xưa viên đạn tròn vậy nè. Cái viên này chưa bể, cái tách này chưa bể. Ai mà muốn đem cho mua gì cho nhà uống thì đây. Nước ở đây. Vui à. Sống mãi, chắc kỳ này em sống mãi rồi đi ơi. Ủa mà sao ông đâu cũng chết rồi mà sống mãi đâu. Em hỏi rắc rối quá. Vào đây để coi cái show. Hello and welcome to the Discovery Globe at the Fountain of Youth Archaeological Park. My name is John Fraser and I'm going to take you back in time, but not as far as you might imagine. While our presentation is about 16th and 17th century voyages of Spanish exploration, I'd like for you to come with me back to the year 1956. That was the year that American culture transformed in ways it never had before. We'd emerged from World War II in a frenzy of hype over nuclear war. Western movies were being replaced by sci-fi thrillers at America's drive-in theaters. Daniel Boone and Davy Crockett were waning in interest to Flash Gordon and Buck Rogers. The space race was on. Even at Disneyland, where we could explore Frontierland, Adventureland, and Fantasyland, by 1956, the #1 attraction there was Tomorrowland, where all the rides and venues aimed us toward the stars. This abrupt shift in American culture gave Walter B. Fraser, my grandfather, and owner of the world's oldest existing theme park, a lot to think about. Oh, what's that? Oldest existing theme park? Yep. The Fountain of Youth Archaeological Park, with recorded guests dating back as far as 1868. Now, how was Granddad going to take a society that was focused on rockets and manned space flights and reinterest them in our nation's oldest history? Well, his first thought was the planetarium right next door. Now, planetariums were fairly common, but he could have one programmed to illustrate how ancient sailors navigated by the stars and show folks the exact alignment of the heavens the night before Ponce de Leon landed. But that simply wasn't the bang he was looking for. Walter Fraser wanted to give his guests something new, something fresh, something they'd never seen, somewhere that they'd never been before.
a front row seat in outer space. You see, it would be another 5 years before Yuri Gagarin made his historic space flight in 1961. So in 1956, we'd never seen the Earth from space before. He wanted a theater that placed his guests there, and right where you're sitting, in outer space. Let folks see the Earth from a viewpoint that no one had ever seen before. But how? Typical flat screen and 3D movies about outer space were being done to death. He wanted more. He wanted a huge orb, 2 stories tall, that would turn on its axis just as the Earth did, to show the history of Spanish exploration in the New World. There was only one problem. The technology for such a production didn't exist. Not even the best special effects people in Hollywood could help. While most people would have given up, thrown in the towel, Walter Frazier decided that if the technology didn't exist, then he'd invent it, and he did. It took him 3 more years to design the equipment and projection system and then build this theater around it. He brought his special effects extravaganza together in such a way that the Smithsonian Institution, who'd worked with Granddad on archaeological digs here in the park in the past, sought his assistance with their own intended oversized display of Earth and its revolving moon. In fact, this is a model of the project that they sent him back in 1958. By the way, this show will not amaze you. Let me repeat that. This show will not amaze you, at least by today's standards. Even though we have just finished the first renovation on this exhibit since it was built, there is no digital or computer-generated graphics or even Hollywood magic. But in 1960, when the doors first opened, it was standing room only. People were amazed. Yes, this is a museum piece that would be in the Smithsonian right now if it weren't so big. So sit back and enjoy the show from your front row seat in outer space, just like Granddad intended. Thank you for coming. Ông nội của ông này ngày xưa design cái chỗ này, cái show này, giống như là mình là người ngoài không gian thì sẽ ra đất vậy đó. Slowly, the Western Hemisphere assumed its present form. Plants, animals, and eventually man appeared on the earth. From its primitive beginning, humanity slowly advanced in civilization and culture. Some 3,000 years ago, on these very grounds, the site of an ancient Indian village, man had developed a civilization, which is shown by archaeological remains. Then, suddenly, more than 4 centuries ago, a new culture arrived from Europe. The epical events which took place in rapid succession after Columbus discovered the New World marked the beginning of radical changes that took place on both sides of the Atlantic. The discovery of new lands to the west widened the horizon of the Old World. Unlimited interest was aroused by this new view across the sea. The magnitude of the discovery was soon realized, and the name New World
was applied in general to these new lands. Through the ensuing years of exploration, settlement, expansion, development, and finally independence, the two continents, North and South America, have become an integral part of international life, and they are still generally referred to as the New World. This globe represents our world. It rotates on its axis exactly as does the Earth. It is 56 feet in circumference and equal in height to a two-story building. Although surrounded by total darkness, one may stand in the rotunda and by means of black light have the feeling of seeing the Earth from a great distance. A multicolored planet, radiating its own subdued brilliance as it slowly rotates in the darkness of outer space. This globe portrays the epical events in the discovery, exploration, and colonization by Spaniards in the Western Hemisphere during the 16th century. By means of control lights, I now call your attention to the course sailed by Columbus in 1492, when he landed on San Salvador and went on to discover other islands. The second voyage of great importance was that of Columbus in 1493, when he was accompanied by Juan Ponce de Leon. The landing was made on Hispaniola. From this island, Ponce de Leon went on to the island of Puerto Rico to found a settlement and become governor of the island. Another famous voyage in American history was that of Ponce de Leon in 1513, when he anchored his 3 ships within sight of present St. Augustine Harbor on April the 2nd and named his discovery La Florida. On April the 3rd, he landed and took possession for Spain. This was the first formal possession taken of any part of what is now the continental United States. The fourth epical event in the Western Hemisphere was the discovery in 1513 of the Pacific Ocean by Vasco Manuel de Balboa. The voyages of Columbus led to the colonization of the West Indies, Cuba, the northern coast of South America, Central America, and Mexico. The voyage of Ponce de Leon resulted in the discovery of the Gulf Stream, led to the explorations by de Ayllon, Cabeza de Vaca, de Soto, and Coronada, and later to the founding in 1565 of St. Augustine by Pedro Menendez de Avilés as the capital of Spain's continent of Florida, which extended from the River of Palms, Rio Grande, to Labrador, and embraced all the area of the present continental United States of America. The discovery of the Pacific Ocean by Balboa led to the conquest of Peru by Pizarro, the settlement of Chile and Ecuador, the exploration of the Amazon River and the coast of California. The small numbered circles on the globe show the location of some 100 of the settlements made and of the 3 universities founded in the Western Hemisphere prior to 1599, and are numbered in the chronological order of their establishment. The 3 universities founded were the University of Santo Domingo in the Dominican Republic in 1538, the University of San Marcos in Peru in 1551, and the National University of Mexico in 1551, respectively. It was not until the beginning of the 17th century that England, Holland, and other European nations began to found New World colonies in Spanish territory. You have just witnessed the unique historical highlights of the phenomenal discovery, exploration, and establishment of the first permanent European settlements, and the development of civilization during the first century of European progress in the New World. You have followed the routes of conquest and expansion. You have seen how the centers of Spanish and Portuguese civilization were established chronologically during this greatest of centuries, which witnessed so many world-shaking events. Today,
The 21 countries civilized by Europeans in the New World have provided the Old World with a continuing cultural stimulus of ideas and ideals. So, Florida, which is synonymous with Fountain of Youth, and once embraced all of North America from the Rio Grande to the frigid lands of Labrador, was dedicated to peace, and the name Florida changed to the United States of America. Kết thúc. Thời ngày xưa không có computer gì hết mà làm đó là nổi tiếng lắm, thấy không? Hình của những người mồi da đỏ nè. Giờ mồi da đỏ gần như là tuyệt chủng rồi. Ngày xưa Mỹ đến đây, đến những cái vùng mồi da đỏ, làm cho đem những cái bệnh giống như bệnh đậu mùa, làm cho người ta chết nhiều. Bây giờ người ta ưu tiên cho những người mồi da đỏ lắm. Ví dụ như mở các casino á, chỉ có những người mồi da đỏ được mở thôi. Mà chừng khoảng 50 năm sau là người ta cũng sẽ tuyệt chủng thôi, tại vì lai với người da trắng rồi nhiều. Trong đây là ta triển lãm những người chôn những người màu da đỏ. Thấy có mấy bộ xương như thế này này. Then he reburied them. He reburied them in here. He reburied them out of respect. Anh nói ngày xưa nước Mỹ là Florida hả đây? He reburied them. Anh đi. Anh nói nước Mỹ là ngày xưa là Florida hả? Ngày xưa lúc mà người Tây Ban Nha tới, người ta đặt tên cái đất Mỹ, đất Mỹ là Florida. Florida. Hồi đó chưa có tiểu bang gì hết, thì là cái đặt tên cái đất này là đất mới là Florida. Yeah. This was he reburied a skeleton, but that's for the Catholic. Triển lãm người ta đào người màu da đỏ rồi người ta chôn lại chỗ cũ thôi. Này cái lễ chôn lại có hình này, ông cha. Năm 1991 mới gần đây. Là ngày xưa người ta chôn những người mà mới tới đây ở đó, nhưng người ta chôn người mạo da đỏ mà theo kiểu công giáo á, lễ công giáo á, người ta chôn theo, tại vì người Tây Ban Nha người ta muốn truyền đạo á, nên ta gặp người bản xứ, người ta vẫn khi mà ta mất những người làm cho người ta vẫn chôn theo kiểu công giáo, thấy không? Nên là vô đó cảm thấy sợ. Em nói con có gì mạo phạm tha thứ cho con nha. Ê, công hả ni? đâu công thiệt đấy. Công thiệt. Nè. Nó nằm á, hồi nãy nó đứng lên là con công, thấy chưa? Anh thấy cái đầu không? Nó đó. Yeah. Nó trời nắng quá, nó nằm đó. Cái chòi ngày xưa của người mạo da đỏ người ta ở nè. Nhà thờ ngày xưa. Đây là một trong những cái park mà cũ nhất của nước Mỹ luôn á. Nombre de Dios es derivada de las primeras palabras dichas por Pedro Menéndez de Aviles en el 1565, cuando él fundó a San Agustín en el nombre de Dios. El padre Escobedo en el 1587 consagró esta, la primera iglesia misionaria católica. Bây giờ các nhà thờ bây giờ người ta cũng xây theo kiểu nhà thờ ngày xưa nè. Ta lấy cái sườn này ra người ta làm.
Trên kia là gác của cai đoàn. Los nativos se agruparon en las misiones al ver que los sacerdotes tenían inmunidad a esas enfermedades. Sobre los siguientes 137 años, el hombre de Dios se hizo la sede y la base. Cái ông này là tìm cái nguồn suối nước Fountain Truth of Truth. Trắng đó kìa, có lông màu trắng đâu anh? Con công màu trắng, con công màu trắng không có đẹp. Trắng với cạnh xanh kìa, hai con. Sau khi gần nửa tiếng đồng hồ đi bộ của cái máy street đó mới tới nhà hàng Spanish Colombia đây. Cái nhà hàng Colombia này là nổi tiếng ở dưới Tham Bà, được bình chọn là ngon nhất luôn á. Bây giờ ở đây người ta mở thêm một cái nữa. No. Why? Too sweet. Đẹp sang lịch sự. Để coi thử đồ ăn có ngon không. Doing sangria, Queen. So this is our house-made sangria. Is this your first time or you've been here before? This is my second time. Second time. First time for the rest of them. It's our house-made sangria mix with a shot of forest brandy, and then we squeeze fresh citrus of lime and orange. This is our CR Generations Cabernet Tempranillo. Okay. I'll take this. You take the martini. Now, I will say, Perfect. I was supposed to leave those in there, and I'm sorry I didn't, but I'm going to leave them out this time. Nice. Yeah. Thank you. My pleasure. Nhà hàng này có 3 tầng lận.